Vâng, luật sư Đỗ Phủ và Trần Đăng xin kính chào quý khán giả của đài truyền hình SBTN. Hôm nay anh em chúng tôi xin được trở lại với quý khán giả trong buổi bình luận tin tức của SBTN với một vị khách rất đặc biệt đến với SBTN, đó là nữ dân biểu liên bang Hoa Kỳ Loretta Sanchez. Hiện tại bà cũng là ứng cử viên vào chức vụ thượng nghị sĩ liên bang Hoa Kỳ. Và sau đây Trần Đăng xin mời trước là luật sư Đỗ Phủ xin vài lời với khán giả của SBTN, sau đó là đến bà nữ dân biểu của tiểu bang California. Vâng. Loretta Sanchez xin mời. Kính chào quý vị khán giả đài truyền hình SBTN. Thưa quý vị cũng biết, trước giờ người gốc Việt chúng ta đã, nếu mà bà nữ dân biểu Loretta Sanchez đắc cử là thượng nghị sĩ đó, thì bà sẽ là người bạn đầu tiên mà cộng đồng người Việt chúng ta sẽ là người bạn rất thân trong Senate của Hoa Kỳ. Vâng. Và hiện giờ bà đang ứng cử cho vào chức vụ Senator, tức là thượng nghị sĩ của liên bang. Vâng. Và chúng tôi xin có gửi lời chào đến bà Loretta Sanchez. We want to say hi to you, Congresswoman Loretta Sanchez, and we just told people that you are running for Senate seat, U.S. Senate, and we hope that you win, so we can have a good friend in the Senate. Well, you know, first of all, thank you. Thank you very much. It's always a pleasure to be here with you, to be with the Vietnamese community, especially in this time of family and time to spend together. It's so important for to see the community. Barbara Boxer, as you know, has been a senator for 24 years. She is leaving her seat, and she announced it this past year. And I'm running for the Senate, and I believe that I am the most experienced person. I'm the only person that has 19 years of experience in the Congress, in the United States Congress already. And of course, with the Vietnamese community, I have over 20 years of experience working on behalf of this community. Vâng, Trần Đăng xin được dịch thật nhanh những gì bà Loretta Sanchez vừa trình bày. Bà cho biết rằng là bà rất hân hạnh được trở lại với đài truyền hình SBTN và nói chuyện với cộng đồng của người Việt của chúng ta trong cái dịp lễ Giáng sinh lần này. Bà cũng cho biết rằng là nữ thượng nghị sĩ liên bang Hoa Kỳ là bà Barbara Boxer đã nắm giữ chức vụ thượng nghị sĩ 24 năm, bây giờ bà nghỉ hưu. Và bà tin rằng bà Loretta Sanchez tin rằng bà là một trong người có nhiều kinh nghiệm nhất để có thể thay thế bà đương kim thượng nghị sĩ liên bang Hoa Kỳ là Barbara Boxer, vì bà đã có 19 năm làm việc tại Quốc hội Hoa Kỳ với tư cách là dân biểu và đó 20 năm làm việc với lại cộng đồng người Việt của chúng ta. Và đặc biệt Trần Đăng cũng xin thêm nữa là bà hiện tại là giữ là phó chủ tịch Ủy ban Nội chính của Hoa Kỳ, tức là Homeland Security của Hoa Kỳ, và bà nắm giữ tất cả mọi quyết định liên quan đến vấn đề an ninh của Hoa Kỳ, từ vấn đề tài chính cho đến vấn đề chính trị và cũng như vấn đề an ninh. Xin mời anh Phúc. Vâng, và bà dân biểu Loretta Sanchez cũng là một những người mà đang làm việc cật lực với chúng tôi trong cái dự luật mà đang mở lại hồ sơ để những cựu sĩ quan quân lực Việt Nam Cộng Hòa còn bị kẹt lại Việt Nam. Và tháng 6 này quý vị nhớ đi bầu, đặc biệt là những quý vị ở khắp tiểu bang California nhớ đi bầu vào tháng 6 này là bầu cử sơ bộ. Và chắc chắn là quý vị cũng biết là nữ dân biểu Loretta Sanchez rất cần lá phiếu của quý vị. We know that the primary election will coming, and we just ask people that they should support you and come out and vote. And the primary election, Dafu, is the first piece of the election, June 7th. Now, I know that the Vietnamese American community votes, and it votes big, especially by mail. And they are the ones that can help me, in particular, in June, to vote by mail, vote in the primary, vote for Loretta Sanchez, and when you do that, we will move forward to the November election. So few people show up in the primary that if the Vietnamese American community does what it always does, which is to vote heavy in the primary, I will be their U.S. Senator. We thank you for your help in the past year now. We know that you've been an ardent supporter of human rights in Vietnam, and recently, the communist Vietnamese government released, not releasing, but musician Viet Cang, terms of prison has ended. He was released. Immediately thereafter, they arrested another prominent lawyer in Vietnam, who is attorney Dai Van Nguyen, and they beat him up. They arrested him, despite, many NGO have voiced up about this. Many other countries
also know Mr. Dai Van Nguyen as a prominent human rights lawyer in Vietnam. And what do you feel about this? What do you think? What's your action going to be about Nguyen Van Dai to help him free? Well, first of all, you know, we did the Free Van Dai Nguyen campaign this past week, of which I participated. I was actually the 880th person around the world to call on Vietnam to release him from prison. Why 880? Because they always take Article 88, right? They always take Article 88, and that is what they charge people, either Article 79 or Article 88, and they charge people and they imprison them falsely. So we are doing the campaign to free him. I'm working with the U.S. ambassador there to get him, to put the pressure on the government to release him. Aside from arresting him, the fact that they beat him up, I mean, badly, is it's a way that they keep people quiet. And I think there is so much bravery in these dissidents who stand up, even if they're going to be beat up, even if they're going to be imprisoned, to cry out for democracy in Vietnam. Bà Loretta Sanchez cho biết rằng là trong thời gian vừa qua bà cũng đã tham dự vào trong những công cuộc đấu tranh yêu cầu trả tự do cho luật sư Nguyễn Văn Đài, và chính bà cũng là người thứ 888 ký vào trong cái thư kêu gọi trả tự do cho luật sư Đài. Lý do tại sao bà là người thứ 888 là bởi vì bà cũng cho biết là công an cũng như chính phủ Cộng sản Việt Nam hay sử dụng bộ luật hình sự 88 để mà bắt tất cả những người bất đồng chính kiến đối với chính quyền Cộng sản Việt Nam. Bà cũng đã nói chuyện với ông đại sứ của Hoa Kỳ tại Việt Nam, yêu cầu ông tạo áp lực để mà buộc Cộng sản Việt Nam phải trả tự do cho luật sư Nguyễn Văn Đài. Đó là cái việc làm trong thời gian vừa qua. He wasn't the only one arrested, remember. I see. Lee Tu Ha was also arrested. There were several people. And what I believe is happening is the crackdown that we see every 5 years when the Communist Party does its big meeting. Right before that, they take everybody and they imprison them. And I think this is the beginning of that. Dạ vâng. Ngoài việc bắt luật sư Nguyễn Văn Đài, Công an Cộng sản Việt Nam còn bắt Lê Thu Hà. Và bà cho biết là cứ theo cái sự hiểu biết của bà thì cứ mỗi 5 năm khi mà Cộng sản bắt đầu họp lại để bầu những cái nhân vật lãnh đạo trong đảng thì luôn luôn có những sự đàn áp và bắt bớ những nhà bất đồng chính kiến. You've talked to our ambassador in Vietnam, Ted Osius, and what have you learned from him? Your conversation? Well, you know, we're trying to put the pressure on. So he's doing it from there. He's trying to figure out what is happening, trying to get in to see the conditions. But more importantly, we are working in the Congress to send letters to call out Vietnam to release him and others. As I said, he was not the only one imprisoned recently. And of course, there's always that trade agreement that sits out there, that TPP, that we've been working hard to block or at least to stop a vote in the Congress at this time. I personally am going to try to ask Speaker Ryan to not take a vote until we see the release of these prisoners. Vâng, bà Loretta Sanchez cho biết rằng là trong những ngày vừa qua bà có nói chuyện với ông đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam là Ted Osius, yêu cầu ông sẽ tạo nhiều áp lực đối với Cộng sản Việt Nam để mà trả tự do cho luật sư Nguyễn Văn Đài và cũng như chị Lê Thu Hà và nhiều người khác. Và ngoài ra bà cũng làm việc với Quốc hội Hoa Kỳ để yêu cầu Quốc hội Hoa Kỳ tạo áp lực đối với Cộng sản Việt Nam. Cùng ngoài ra còn vấn đề quan trọng nhất là vấn đề cái thỏa ước mậu dịch TPP. Bà sẽ yêu cầu ông Paul Ryan là chủ tịch Quốc hội tại Hoa Kỳ là không có đưa cái dự luật này ra để bầu cho đến khi nào Cộng sản Việt Nam giải quyết cái về tình trạng bắt luật sư Nguyễn Văn Đài và những người bất đồng chính kiến khác. And that is very good if we can achieve all these things. Of course, Mr. Paul Ryan going to do what he has to do. Congressman, and we don't know if we're going to delay it based on, you're asking him. I think we have to send a message. Yes. I remember in the year 2000, I was a pretty new congresswoman, and President Clinton was going over to Vietnam to sign the bilateral trade agreement. And he was taking 2 or 3 Congress people
they had all served in the Vietnam War. And I said to him, you also have to take me, because I am the face of human rights for the Vietnamese people. I've been the one in the Congress fighting. And he did. So even though we signed the trade agreement, he pointed to me, you know, and he said, I brought Loretta because she's got her eyes on the human rights issues. That's great. And so we need to keep sending the message. We need, the Venerable Thich Quang Do, Yes. when I met him and the first time that I went to Vietnam, he said to me, Orange County, with its large Vietnamese American population, and you, Loretta, you need to keep speaking about human rights, to break open human rights. He said, because the dissidents inside of Vietnam will get the strength, will get this courage, because it has to come from the Vietnamese people. But they also need to know that we are watching and that we are advocating for them. Dạ vâng. Bà Loretta Sanchez vừa kể lại một cái chuyến đi vào năm 2000 của Tổng thống Clinton đến Hà Nội để ký cái thỏa ước PTA, tức là thỏa ước về mậu dịch hai bên. Trước khi đi, Tổng thống Clinton có mang theo một vài người đi cùng với ông, thì bà Loretta Sanchez đã yêu cầu Tổng thống Clinton phải cho bà đi theo, bởi vì bà là cái người đại diện cho cộng đồng của người Việt tại Orange County và đấu tranh nhân quyền cho người Việt Nam tại Việt Nam. Và Tổng thống Clinton đã đồng ý và đã đưa bà cùng trong chuyến đi vào Việt Nam. Khi Tổng thống Clinton ký cái thỏa ước này, ông đã cho biết chính bà Loretta Sanchez đã nhìn thấy cái chữ ký của ông và đã đồng ý rằng là cuộc đấu tranh về nhân quyền sẽ tiếp tục. Và trong cái chuyến đi này, bà đã có dịp gặp Thượng tọa Thích Quảng Độ, và Thượng tọa Thích Quảng Độ cũng đã yêu cầu với bà Sanchez trở lại và nói chuyện với cộng đồng của người Việt chúng ta tại Hoa Kỳ là một hậu thuẫn và là một cái địa phương để ủng hộ tất cả những công cuộc đấu tranh cho tự do dân chủ tại Việt Nam. Vâng. Trước khi trở lại buổi bình luận tin tức ngày hôm nay với bà Loretta Sanchez, Tường Ánh xin mời quý khán giả theo dõi phần thông tin thương mại của đài truyền hình SBTN. Chúng ta sẽ trở lại trong giây lát.